Xin chào quý vị các bạn, trên tay mình đây là Vivo Y15A, một trong những cái mẫu điện thoại phổ thông của nhà Vivo với số lượng bán ra cực kỳ nhiều tại Việt Nam. Hiện tại di động cao cấp.vn đã có sẵn tất cả các linh phụ kiện của quá trình thay thế sửa chữa Vivo Y15A. Khi bạn gặp lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên Vivo Y15A, lỗi hỏng, cần một địa chỉ thay mới, khắc phục full các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên Vivo Y15A, quý vị các bạn đừng ngần ngại liên hệ kỹ thuật viên thể di động cao cấp.vn. Chúng tôi sẽ tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết với các bạn. Hiện tại những cái linh kiện trên Vivo Y15A như màn hình, pin main, chân sạc, vỏ máy, màn hình đều có sẵn tại di động cao cấp.vn của quá trình thay thế sửa chữa vị các bạn khi cần. Những khách hàng ở xa không điều kiện đến với di động cao cấp.vn, vì các bạn có thể sử dụng dịch vụ ship code COD, chúng tôi ship các linh kiện của quá trình sửa chữa Vivo Y15A đến tận địa chỉ vị các bạn yêu cầu. Quý các bạn nhận được, quý vị các bạn mới phải thanh toán tiền như bưu điện, nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Để tư vấn rõ hơn, cụ thể hơn về dịch vụ sửa chữa Vivo Y15A, quý vị các bạn vui lòng liên hệ kỹ thuật viên để di động cao cấp.vn để tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết với các bạn. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video để di động cao cấp.vn.